Chào anh em toàn quốc nha. Sau đây mình sẽ giới thiệu cho anh em một con âm ly khủng của dòng Marang BM94. Con này rất là khủng, công suất là 390W. Hàng em tiếng là đẹp, xuất sắc, leng keng, ốp gỗ không một vết trì xước luôn. Đặt mũi là lung linh. Đây, anh em xem nha. Anh em bật chế độ full HD xem cho rõ nha. Rất là mới. Em này là chuyên trị những loa cứng đầu. Rồi, BM94 công suất 390W, hàng gia băng. Rất là mới và cực mới luôn. Rồi, anh em xem nha. Đấy, rất là mới. Em này bên em bán là có giá là 15 triệu 500. Bảo ship toàn quốc cho anh em, gồm ram nó đây. Em nói chạy 4 tụ rất là lớn, tụ phôi rất là to, sò thì hai bên tản nhiệt rất là lớn đây. Hàng em là bao ring bao đẹp cho anh em toàn quốc luôn đấy. À, sau đây mình sẽ ghép với vài con CD và test cho anh em nghe. Mà sau đây mình sẽ ghép với nó là con CD 557 ISD, hàng đẹp xuất sắc nha, còn tem mua bên siêu thị luôn nha anh em. Ốp gỗ là len ken không một vết chạy xước. Em này rất là khủng, rất là nặng, nặng có mười mấy 20 kg. 557 ISD có khiển giá 11 triệu 500 ở ship toàn quốc. Và sau đây anh em thăm âm nha. Mắc mũi thì anh em có yên tâm khỏi lo. Tiếng con này rất là hay, đánh rebel hoặc là dùng pioneer châu Âu rất đẹp, rất là hay luôn. Có người con gái đang về đàn áo ấm da xa trường, ai đi trong giá lạnh chẳng nghĩ chuyện người đàn áo, một vòng trăng sẽ bóng chia đôi. Trong tâm tư áo dệt bằng những dòng lệ yêu dấu, tặng người yêu lạnh giá đêm hâu, ra thương nhau rồi mấy ai không người đáng mong từng đó. Mùa đông ai đàn áo người đi, mùa đông ai đang nắng tình mong manh như chim chiều về có đường để cho mưa gió đừng lạnh lùng, để em trong bao ngày xa cách đàn mong đẹp vào chiếc áo mùa đông, cây lá ôm thầm chờ mùa xuân là rơi mấy mùa, là mấy đông em chờ. Nhớ mùa đông đến, em ngồi đàn áo ấm da áo tuy không đầy, nhưng lòng thêm ấm những khi hành. Cho em mưa có một chiều nắng đẹp tình đất nước, người về xây hạnh phúc tương lai, áo đang sâu rồi
nhớ cho em cười muôn vàn niềm thương. Mọi chi tiết anh em xin liên hệ số điện thoại trên nha, được đặt hàng mua được sản phẩm đẹp nữa.